Xin chào, ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với 7 giáo phái đáng sợ từng tồn tại. Hãy bắt đầu với những điều kỳ lạ và dần dần tiến đến những điều đáng sợ nhất trong danh sách. Đứng ở vị trí thứ 7 là một giáo phái tận thế ở Nga. Giáo phái này đã trở thành tiêu điểm trên các phương tiện truyền thông quốc tế ở tháng 11 năm 2007 khi khoảng 35 thành viên của giáo phái tự nhốt mình trong một hang động nhỏ ở vùng Penza, Nga. Khi chính quyền đến điều tra và cố gắng đưa họ ra khỏi hang, các thành viên giáo phái dọa sẽ tự sát bằng cách kích nổ, và thậm chí có một số thành viên còn mang cả con nhỏ của họ vào hang. Cảnh sát không còn lựa chọn nào khác ngoài việc kiên nhẫn chờ đợi họ. Nhưng trước khi tôi kể cho bạn biết kết cục của sự việc này, hãy cùng tìm hiểu nguồn gốc của nhóm bí ẩn này và cách họ rơi vào hoàn cảnh đó. Những người sống trong hang động ban đầu là thành viên của giáo hội chính thống Nga, nhưng họ đã rời bỏ nhà thờ sau khi một nhà tiên tri tự phong tên là Pyotr Kuznetsov thuyết phục họ rằng ngày tận thế sắp đến. Pyotr gọi các tín đồ của mình là những người được chọn, khiến họ cảm thấy đặc biệt. Ông cấm các tín đồ ăn thực phẩm chế biến sẵn, xem TV hoặc sử dụng tiền. Họ cũng từ chối mã vạch, số nhận dạng quốc gia và hộ chiếu, vì Pyotr đã thuyết phục họ rằng tất cả những thứ này đều chứa dấu của quỷ dữ. Nhưng sau một thời gian, các tín đồ bắt đầu nghi ngờ và đặt câu hỏi về điều này. Ngày đó cách khoảng 6 tháng nữa, nhóm này sau đó được chỉ thị phải vào một hang động nhỏ và kiên nhẫn chờ đợi ngày tận thế. Các thành viên đã vào hang vào tháng 11 năm 2007, nhưng Pyotr lại không tham gia cùng họ. Thay vào đó, ông thuyết phục tín đồ rằng khi thế giới kết thúc, họ sẽ không còn cần đến tài sản cá nhân nữa, trong khi giới chức nghi ngờ rằng ông đang bận rộn bán hết đồ đạc của các tín đồ. Pyotr nhanh chóng bị bắt giữ và tạm giam. Các thành viên của giáo phái vẫn tiếp tục cố thủ trong hang một cách kỳ lạ và suốt 5 tháng không ai ra vào. Nhưng vào ngày 28 tháng 3 năm 2008, 7 phụ nữ đã không thể chịu đựng thêm và quyết định rời khỏi hang, ngay lập tức đi tìm sự trợ giúp y tế. Vài ngày sau, một phần hang động sụp xuống, khiến nhiều thành viên khác cũng bỏ cuộc và rời đi. Khi vẫn còn một số thành viên từ chối rời hang, cảnh sát nảy ra ý tưởng thông minh là mang Pyotr đến, hy vọng ông sẽ thuyết phục tín đồ của mình ra ngoài. Nhưng họ vẫn không chịu nghe lời. Đến ngày 16 tháng 5 năm 2008, 9 thành viên cuối cùng của giáo phái cuối cùng cũng phải ra khỏi hang do khí độc bốc lên từ xác của 2 người đã chết trong mùa đông. Khi các thành viên rời khỏi hang, chính quyền dự đoán trước sự việc này đã chào đón họ bằng một con bò vì họ từ chối uống sữa có chứa mã vạch. Còn về phần Pyotr, giới chức phát hiện ra rằng ông ta thường ngủ trong một chiếc quan tài. Điều này càng chứng tỏ ông hoàn toàn mất trí và cuối cùng đã bị đưa vào bệnh viện tâm thần. Vị trí thứ 6, Aum Shinrikyo, một trong những giáo phái khét tiếng và nguy hiểm nhất. Năm 1987, giáo phái này trở nên nổi tiếng sau khi một số thành viên thực hiện cuộc tấn công nội địa đẫm máu nhất trong lịch sử Nhật Bản, khiến 13 người thiệt mạng và hơn 6.000 người bị thương. Trước khi đi sâu vào vụ tấn công, hãy tìm hiểu cách nó bắt đầu. Năm 1987, Shizuo Matsumoto bắt đầu phân phát tờ rơi, tuyên bố đã đạt đến cấp độ giác ngộ mới qua thiền định. Ông quảng cáo một lớp học yoga, nhưng thay vì dạy yoga, ông lại thuyết giảng về ngày tận thế, một dấu hiệu cảnh báo mà đáng lẽ người tham gia nên để ý. Trong vài năm tiếp theo, Shizuo Matsumoto thu hút được hàng chục tín đồ trung thành và đặt tên cho nhóm là Aum Shinrikyo, tạm dịch là chân lý tối thượng. Đến năm 1992, ông càng thu hút thêm nhiều tín đồ khi phát hành cuốn sách có tựa đề tuyên bố ta là Đấng Christ, với hình bìa là chính ông đang bị đóng đinh trên thập giá. Đỉnh điểm, giáo phái này đã phát triển với hàng chục ngàn thành viên, lan rộng ra nhiều quốc gia. Những tín đồ thậm chí còn khẳng định rằng nếu mọi người chỉ cần dành chút thời gian để lắng nghe vị lãnh đạo giác ngộ của họ, họ cũng sẽ thấy được ánh sáng. Nhưng thật bất ngờ, vào sáng ngày 20 tháng 3 năm 1995, thảm kịch đã xảy ra. 5 cuộc tấn công bằng vũ khí hóa học diễn ra đồng loạt trong hệ thống tàu điện ngầm Tokyo, khiến 13 người vô tội thiệt mạng và khoảng 6.000 người khác bị thương. Những cuộc tấn công này nhanh chóng phản tác dụng khi chính quyền bắt đầu bắt giữ tất cả những người liên quan, bao gồm cả lãnh đạo của giáo phái. Các cuộc tấn công này nhằm mục đích khởi đầu cho ngày tận thế, và một khi thế giới sụp đổ, giáo phái sẽ vươn lên để thống trị thế giới theo cách mà họ mong muốn. Nhưng thay vì đạt được điều đó, vụ tấn công đã dẫn đến việc lãnh đạo giáo phái cùng 6 thành viên cấp cao bị kết án tử hình, và họ bị giam giữ cho đến ngày thi hành án vào ngày 6 tháng 7 năm 2018. Vị trí thứ 5, Heaven's Gate. Heaven's Gate là một phong trào tôn giáo ở Mỹ, bắt đầu thu hút tín đồ ở Nam California vào giữa thập niên 1970. Nhóm này được coi là một giáo phái tôn thờ UFO, với niềm tin rằng họ có thể biến thành những thực thể bất tử ngoài hành tinh bằng cách từ bỏ bản chất con người, gọi đó là đạt đến cấp độ tiếp theo. Giáo phái được thành lập bởi Marshall Applewhite. Sau khi họ tin rằng mình là hai nhân chứng trong sách Khải Huyền, tức những nhà tiên tri, họ tổ chức các buổi hội thảo và thu hút khoảng 39 tín đồ trung thành.
Một trong những điều kỳ lạ nhất về giáo phái này là tất cả thành viên nam đều phải thiến. Sau khi một lần tự thiến suýt giết chết một thành viên, họ chuyển các ca phẫu thuật sang bệnh viện địa phương. Khi Bonnie Nettles đột ngột qua đời, niềm tin của giáo phái bị lung lay vì họ từng giảng rằng tất cả sẽ được đưa lên một UFO khi còn sống. Applewhite sau đó điều chỉnh giáo lý, cho rằng chỉ linh hồn sẽ được đón đi. Sau 12 năm chờ đợi, vào ngày 26 tháng 3 năm 1997, cảnh sát hạt San Diego phát hiện 39 thi thể, bao gồm cả Applewhite, trong một biệt thự thuê, kết thúc bi kịch của Heaven's Gate. Vị trí thứ tư, Branch Davidians. Đây là một trong những giáo phái điên rồ nhất từng tồn tại. Branch Davidians là một giáo phái cơ đốc tận thế được thành lập ở Texas vào năm 1935 bởi Victor Houteff. Năm 1957, giáo phái mua 941 mẫu đất gần Elk, Texas và xây dựng cộng đồng sinh sống tại đó. Tình hình bắt đầu trở nên căng thẳng vào năm 1987 khi David Koresh lên làm lãnh đạo giáo phái, tự nhận mình là nhà tiên tri được Chúa chỉ định để mang đến ngày phán xét. Tuy nhiên, Koresh bắt đầu tích trữ bất hợp pháp hàng chục khẩu súng và hàng ngàn viên đạn để chuẩn bị cho ngày tận thế. Vào ngày 28 tháng 2 năm 1993, các đặc vụ liên bang đến với lệnh khám xét và bắt giữ. Nhưng giáo phái từ chối hợp tác và ngay sau đó, súng nổ ra khiến 4 đặc vụ liên bang và 6 thành viên Davidians thiệt mạng. Sau đó, các thành viên giáo phái cố thủ bên trong khu nhà suốt 51 ngày. Cuối cùng, FBI nhận lệnh tiến vào, bắn nhiều quả đạn hơi cay vào trong. Ngay sau đó, tòa nhà bùng cháy và cho đến nay, không ai biết chắc ai đã châm ngòi. Vụ việc kết thúc trong vòng 1 giờ với 76 thành viên Davidians, bao gồm cả David Koresh, thiệt mạng do lửa hoặc ngạt khói. Những thành viên cấp cao sống sót thì bị kết án tù. Vị trí thứ 3, Order of the Solar Temple. Giáo phái tận thế này gây chấn động toàn quốc vào ngày 4 tháng 10 năm 1994 khi 2 vụ cháy xảy ra tại Thụy Sĩ, một ở nông trại và một ở nhà gỗ. Khi nhân viên y tế đến hiện trường, họ phát hiện tổng cộng 48 thi thể bị cháy, tất cả đều mặc áo choàng trắng. Kỳ lạ là một số thi thể có túi nhựa trùm lên đầu, được xếp nằm thành vòng tròn, một nơi còn được bao quanh bởi gương và biểu tượng của giáo phái. Cảnh sát cũng phát hiện các vụ cháy được kích hoạt từ xa bằng điều khiển, một sự phô trương công nghệ ở thập niên 1990. Đây không phải là vụ duy nhất. Một năm sau, vào ngày 15 tháng 12 năm 1995, tại Pháp, 16 thi thể bị cháy được tìm thấy xếp theo hình ngôi sao. 2 năm sau, ngày 22 tháng 3 năm 1997, thêm 5 thành viên giáo phái bị phát hiện ở Canada, cũng bị thiêu sống bằng thiết bị điều khiển từ xa. Phần đáng sợ là những túi nhựa kia. Nhiều thành viên giáo phái đã từ chối uống thuốc độc trong đêm hiến tế và họ bị buộc phải tham gia khi bị túi nhựa trùm lên đầu. Đây không phải là lựa chọn mà là bắt buộc. Các thành viên giáo phái tham gia vì tin rằng ngày tận thế sắp đến và việc rời bỏ trái đất sẽ giúp linh hồn họ thăng lên một hành tinh khác, tránh được sự hủy diệt. Vị trí thứ 2, Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God. Đây có lẽ là một trong những kết cục bi thảm nhất của một giáo phái mà bạn từng nghe. Giáo phái này bắt đầu ở Uganda từ năm 1989 và kéo dài đến đầu năm 2000 với khoảng 50 thành viên vào thời kỳ đỉnh cao. Mặc dù nhóm tự nhận là một phong trào tôn giáo, nhưng phần còn lại của thế giới coi họ là một giáo phái tận thế. Niềm tin của giáo phái rất đơn giản, thành viên phải tuân thủ chặt chẽ 10 điều răn để thoát khỏi ngày tận thế. Họ sợ vi phạm các điều răn đến mức nhiều người từ chối nói chuyện, chỉ giao tiếp bằng ngôn ngữ ký hiệu. Lãnh đạo giáo phái thậm chí còn tuyên bố có thể nói chuyện trực tiếp với Chúa và biết ngày tận thế sẽ xảy ra vào 31 tháng 12 năm 1999. Khi ngày đó được công bố, các thành viên đã bán tất cả tài sản và đưa toàn bộ tiền cho giáo phái. Tuy nhiên, khi ngày đến và không có gì xảy ra, các lãnh đạo đã lùi ngày tận thế sang 17 tháng 3 năm 2000. Vào ngày đó, 530 thành viên được triệu tập đến một nhà thờ đóng kín để dự bữa tiệc. Khi người cuối cùng bước vào, cửa bị khóa và tòa nhà nhanh chóng bốc cháy, khiến tất cả bị mắc kẹt và chết cháy. 4 ngày sau, cảnh sát tìm thấy thêm 395 thi thể tại các cơ sở khác của giáo phái. Những người này đã bị đầu độc trước đó, tổng cộng hơn 900 người đã thiệt mạng. 2 trong số các lãnh đạo giáo phái được cho là đã dàn dựng vụ việc đã trốn khỏi Uganda và đến nay vẫn chưa bị bắt. Vị trí số 1, The People's Temple. Đây là một trong những bi kịch được nhắc đến nhiều nhất trong lịch sử nước Mỹ, với vô số phim tài liệu và thậm chí một bộ phim mới đang được sản xuất. Tất cả bắt đầu vào năm 1954 ở Indianapolis, Indiana, khi Jim Jones, một người theo chủ nghĩa cộng sản, mở nhà thờ riêng của mình và thu hút tín đồ bằng các buổi chữa bệnh thần kỳ. Những năm sau đó, Jones thu hút hàng ngàn người theo, dùng tôn giáo để thúc đẩy ý thức hệ chính trị của mình. Vào năm 1965, trước sự chỉ trích, Jones chuyển đến California và đến đầu những năm 1970, trụ sở của giáo phái đã được thành lập tại San Francisco với số lượng thành viên tăng lên hàng nghìn. Bước ngoặt đến vào năm 1974 khi Jones mua gần 4.000 mẫu đất hẻo lánh ở Guyana, Nam Mỹ, nơi mà ông gọi là Jonestown.
Ông thuyết phục các tín đồ chuyển đến đó, vẽ ra viễn cảnh một thiên đường tự do không có sự can thiệp của chính phủ. Mục tiêu của Jones là tạo ra một xã hội chủ nghĩa, và đến năm 1977, khoảng 900 người đã sống tại đây, và Jones cũng chuyển đến đó vĩnh viễn. Nhưng ngay sau khi đến, mọi thứ thay đổi. Các thành viên phải làm việc 8 tiếng mỗi ngày và tham gia các lớp học về chủ nghĩa xã hội vào ban đêm. Jones tự gọi mình là cha và bắt đầu tẩy não các tín đồ. Nhưng tất cả lên đến đỉnh điểm vào ngày 17 tháng 11 năm 1978, khi nghị sĩ Leo Ryan đến Jonestown điều tra về các cáo buộc lạm dụng. Sau cuộc điều tra, Ryan và 3 người khác đã bị phục kích và sát hại tại sân bay. Biết rằng sau hành động điên rồ này, kết cục của cả hội đã đến, Jones cho pha một thùng đồ uống hương nho trộn với thuốc độc và cyanide. Ông yêu cầu tất cả tín đồ uống, và hơn 900 người, bao gồm cả Jones, đã chết ngay sau đó. Vụ việc này đã tạo ra câu nói nổi tiếng "Don't drink the Kool-Aid", nghĩa là đừng mù quáng theo một lãnh đạo hoặc hệ tư tưởng mà không đặt câu hỏi hay suy nghĩ phản biện, nếu không, bạn có thể kết thúc như những người ở Jonestown. Và đó là toàn bộ câu chuyện của ngày hôm nay. Video lần sau mình sẽ làm về một cái gì đó nhẹ nhàng hơn, như nói về các tôn giáo đi nhỉ, trừ chém giết hoài, nhiều khi cũng hơi nặng đầu. Vậy nên nếu thấy hay thì xin các bạn cho mình xin một like, một đăng ký kênh và để lại bình luận bên dưới.